Hello các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với nội dung tiếp theo của mình. Trong cái chuyến đi Di Linh lần trước đó, bật mí cho các bạn là có một cái loài rắn tuyệt đẹp, đó là rắn tre đỏ hay còn gọi là rắn Red Bamboo. Thì đó là một cái loài rắn nước nhưng mà nó có một cái màu rất là đỏ luôn. Rồi có các cái sọc đen ở trên cơ thể giống như là đốt của những cây tre vậy đó. Mình có giới thiệu với các bạn một cái loài rắn gọi là rắn tre đỏ. Thì tên tiếng Anh của cái loài rắn đó là Red Bamboo ha. Thì dịch ra tiếng Việt nó là rắn tre đỏ. Tại vì nó có các cái khoang ở trên cơ thể giống như là các cái mắt của các cái cây tre vậy đó. Ví dụ như là nó sẽ có một đoạn đỏ, xong rồi nó sẽ có một cái sọc ngang màu đen, rồi lại đỏ, rồi lại sọc ngang màu đen. Kiểu hình trên cơ thể cái màu sắc như, và nó có những cái đặc điểm mà giống như cây tre vậy. Và con rắn nó có màu đỏ đó thì người ta gọi nó là con rắn Red Bamboo, có nghĩa là rắn tre đỏ. Thì trong nội dung lần trước ấy, mình đi Di Linh và mình quay cái hành trình đi tìm các cái loài rắn lục xanh đuôi xanh đó, thì mình có nói về cái loài rắn này, nhưng mà trong cái hành trình đó thì mình không tìm thấy. Và hôm nay thì mình dành riêng một cái nội dung luôn để mình giới thiệu về cái loài rắn đó cho các bạn xem về một cái loài rắn mà theo như cái nhìn cảm quan của mình á, thì đây là một cái loài rắn mà nếu mà xếp về cái độ đẹp thì đây là một trong những cái loài rắn mà đẹp nhất của Việt Nam luôn. Thì hôm nay mình sẽ dành riêng một cái nội dung chỉ nói về cái loài rắn tre đỏ này thôi. Thì như hôm trước mình đã nói rồi đó, thì cái sinh cảnh sống của cái loài rắn này nó thường sống trên một cái con suối cao và có nước chảy quanh năm. Và nó sống ở một cái điều kiện nhiệt độ rất là thấp. Nếu mà vào ban ngày ấy, thì cái nhiệt độ cao nhất nó chỉ khoảng tầm 27 cho đến 28 độ C thôi. Còn ban đêm thì có thể xuống tới mười mấy độ lận. Vì vậy đây là một cái loài rắn mà sống rất là sang chảnh luôn đó các bạn. Cái phân bố chủ yếu của cái loài rắn này ấy, là Lâm Đồng, Đà Lạt, các cái huyện lân cận và các cái tỉnh giáp biên phía Bắc thì mới xuất hiện cái loài rắn này. Còn với các cái vùng trũng khác thì thường là sẽ không tìm thấy cái loài rắn này ha. Đây là một cái loài rắn mà có một cái màu cực kỳ sặc sỡ. Ở trong tự nhiên thì loài này cũng dễ bị con người gặp và hiểu nhầm đây là một loài rắn có độc và thường sẽ đập đó mọi người. Thì như mọi người đã biết thì ở Việt Nam ấy, người ta quan niệm là các cái loại rắn mà sặc sỡ, càng sặc sỡ bao nhiêu thì lại càng độc bấy nhiêu. Vì vậy nên là đây là một cái loài rắn cực kỳ đẹp luôn. Và đôi khi bạn mình ở trên mạn Lâm Đồng hay là Bảo Lộc hay là các cái tỉnh mà có cái cao độ khoảng tầm trên 500 m so với mực nước biển đó, thì mọi người hay gửi hình về cho mình xem cái loại rắn đó là loại rắn gì và có độc hay không á. Thì có cả những farm stay nữa, họ cũng hay có rắn bò vào trong cái farm của họ và người giúp việc người ta không biết và người ta đập chết, thì nó rất là lãng phí. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái loài rắn mà theo như đánh giá cảm quan của mình á, thì đây là một trong 10 loài rắn đẹp nhất của Việt Nam ha. Ok, không để các bạn chờ lâu nữa, bây giờ mình sẽ giới thiệu cái bạn rắn này cho các bạn xem. Ok. Trước mặt mình đây là rắn Red Bamboo này các bạn, rắn tre đỏ ha. Tại vì ở Việt Nam ấy, thì con rắn này được gọi là rắn sọc đốm đỏ. Thì cũng đúng, sọc đốm đỏ. Tại vì nó không có đốm nên là mình không biết tại sao lại gọi là rắn sọc đốm đỏ. Nhưng mà cái con này thì nó sẽ có các cái khoang trên cơ thể sọc như các cái đốt tre như thế này này. Thì đây là cái đặc điểm mà dễ nhận dạng nhất. Và mọi người sẽ gọi cái tên của con rắn này theo cái đặc điểm chính của con rắn này luôn. Thì như các bạn thấy rồi đó, nó có một cái màu đỏ rất là tươi. Cái con rắn mà mình tìm thấy này nó chuẩn bị lột da nên là cái phần tương phản của nó bị thấp xuống đó các bạn. Còn nếu mà bình thường đó, nếu mà sau khi lột xong đó, thì các bạn sẽ thấy một con rắn mà nó đỏ lè y như là máu vậy đó. Thì cái màu sắc này ở trong tự nhiên nó rất là khó lẩn trốn. Và đây là một cái loài rắn mà hoạt động về ban đêm. Và thường thì buổi sáng khoảng tầm 9-10 giờ thì cái loài rắn này ra phơi nắng một buổi sáng. Nhưng mà cũng ít khi gặp cái loài rắn này phơi nắng ở trong rừng lắm. Thường thì mình sẽ tìm thấy cái loài rắn này vào ban đêm. Còn thường thì các bạn mà thường đi chụp chim ở trong rừng thì các bạn sẽ thấy cái loài này xuất hiện ở trên cái lớp lá ở trên nền rừng ấy, để mà nằm phơi nắng buổi sáng. Cái việc phơi nắng buổi sáng đó nó sẽ giúp rắn tiêu hóa nhanh hơn. Và đây là một cái loài rắn mà nếu mà đánh giá về nuôi nhốt đó, thì đây là một cái loài rất là khó nuôi. Nên là các bạn không nên nuôi cái loài rắn này ha. Tại vì cái loài rắn này sống ở trên rất là cao, yêu cầu cái nhiệt độ thấp và độ ẩm cao. Vì vậy nên là để mà nuôi cái loài rắn này thì các bạn sẽ bị thất bại sau vài lần đầu tiên nuôi đó.
thì mình theo đánh giá cảm quan của mình là như vậy. Vì vậy nên là nếu mà các bạn muốn nuôi cái loài rắn này này thì các bạn có thể nhập rắn này từ Trung Quốc. Và cái loài rắn này thì khi mà đã được sinh sản ở trong cái môi trường nuôi nhốt rồi thì sẽ dễ để nuôi nhốt hơn. Còn nếu mà rắn mà từ tự nhiên á, thì cái loài rắn này ở trong tự nhiên rất là ít, nên là nếu mà các bạn mà mua rắn này từ ngoài thiên nhiên về đó thì cũng rất là khó để mua, tại vì rất là ít. Các bạn thấy không, trên cơ thể nó có những cái khoang đỏ và đen rất là rõ ràng này. Nhìn vào thì mình có thể hình dung đây giống như là một cây tre di động vậy đó, nhưng mà là tre đỏ ha. Đây là một loài rắn chuột và đây là một loài rắn không có nọc độc và vô hại với con người. Môi trường sống cũng rất là xanh và sạch đó. Cái loài này thường ấy thì sẽ ở các cái con suối mà có nước chảy quanh năm á, để cung cấp cái nguồn nước và cái độ ẩm thường xuyên cho cái loài rắn này sinh sống. Và cái loài rắn này á, nếu mà cái môi trường sống mà bị tác động mà nhẹ thôi thì cái loài rắn này sẽ không có ở đó nữa. Con rắn này nó rất là dễ bị tác động bởi các cái yếu tố của con người đó, ví dụ như là rác hoặc là cái nguồn nước nó không được sạch nữa, thì cái loài rắn này thường thì nó sẽ không sống ở những khu vực mà bị ô nhiễm nữa. Vì vậy nên là thường nếu mà các bạn đi rừng ấy, các bạn thường đi các cái khu vực mà Đà Lạt thì sẽ ít gặp này, còn các khu vực mà Bảo Lộc hoặc là các cái khu rừng mà chưa bị tác động nhiều bởi con người thì các bạn sẽ dễ gặp cái loài rắn này hơn. Vì vậy nên là mình đi rừng ở trên Lâm Đồng thường xuyên, nhưng mà một năm chỉ có gặp cái loài rắn này 1-2 lần thôi. Còn một số bạn đăng lên trong các cái group mà để mà phân biệt rắn có độc hay không có độc đó, thì các bạn có hỏi về cái loài rắn này cũng tương đối nhiều. Và cái loài rắn này có một cái đặc điểm cực kỳ đặc biệt, đó là khi mà còn non á, thì cái loài rắn này có màu vàng, khoang đen, thì không thường thì sẽ gọi đó là red bambo luôn chứ không gọi là yellow bambo nha. Rắn tre đỏ luôn chứ không gọi là rắn tre vàng. Thì cái con non của cái con rắn này này thường sẽ bị nhầm sang rắn cặp nong và cũng bị hiểu lầm và cũng bị đập chết luôn. Thì con non cũng có màu sặc sỡ, con trưởng thành cũng có màu sặc sỡ và sinh ra đã đẹp rồi. Thì giống như là hồng nhan bạc phận vậy các bạn. Nên là cứ gặp là bị đập chết, gặp là bị đập chết. May mắn một số bạn rắn này gặp một số người mà người ta có quan điểm về bảo tồn rồi đó, bảo vệ tự nhiên và tôn trọng các cái loài động vật mà sống xung quanh các khu vực mà họ sống, thì họ sẽ không đập chết và họ chỉ hỏi xem là cái loài này nó có độc hay không, nó có ảnh hưởng gì đến gia đình của họ hay không, có nguy hiểm gì đến con cái của họ hay không, thì họ sẽ để cho các cái bạn rắn này đi. Chứ còn một số người thì cái nỗi sợ rất là lớn, chưa biết là rắn này có độc hay không, và người ta sẽ triệt tiêu cái nỗi sợ đó trước, rồi sẽ hỏi cái loài rắn nó có độc hay không. Thì cái câu chuyện đó là cái câu chuyện mà nó vẫn xảy ra hàng ngày ở đây ha. Này, cho các bạn xem này, cái bạn này có cái đầu rất là dễ thương. Thường thì các cái loài rắn chuột đó, các bạn để ý cái khuôn mặt đó thì sẽ rất là dài, nên là các bạn sẽ rất là dễ nhận ra các cái loài rắn chuột ngay. Còn đối với các loài rắn hổ, ví dụ như là hổ mang này, cặp nong, cặp nia, thì các bạn sẽ thấy mặt của các cái bạn rắn cặp nong, cặp nia nó rất là ngắn. Tại vì các cái loài rắn chuột ấy, thì sau mắt sẽ có một cái vảy lớn nằm giữa hai cái vảy nữa. Thành ra là đối với rắn chuột thì sẽ có 3 cái vảy từ mũi cho đến mắt. Còn đối với rắn hổ thì chỉ có hai vảy thôi. Vì vậy nên là mặt của các loài rắn hổ ấy, thường nhìn nó sẽ ngắn hơn và nhìn nó sẽ dữ hơn, nhìn nó sẽ ác hơn. Còn các cái loài rắn chuột thì nó sẽ thuôn, cái mặt nhìn dài như thế này. Con rắn này nó có một cái đặc điểm rất là hay nữa là ở trên mặt á, thì sẽ có 2 cái sọc từ phía mắt xuống đến đai cổ nha. Rồi ở giữa đầu sẽ có một cái sọc từ trên xuống nữa. Còn ở phần từ cổ trở đi thì nó sẽ có các cái khoang đen đỏ giống như là các cái mắt của thân một cây tre như vậy nè. Thì cái đây là một cái kích thước trưởng thành rồi đó các bạn. Thường thì con rắn này nó sẽ không lớn lắm đâu. Đây là cái kích thước trưởng thành rồi, và đây là cái kích thước mà đã sinh sản thuần thục rồi á. Đây là một con rắn đực nha. Các bạn để ý cái phần đuôi này, đuôi rất là dài. Thì đây là một con rắn đực. Còn rắn cái thì nó sẽ có cái đuôi ngắn hơn. Tại vì ở trong cái đuôi này nó sẽ có cái bộ phận sinh dục đó, có 2 cái gai giao cấu rất là dài, và nó sẽ nằm dọc theo cái phần đuôi sau lỗ huyệt, thì nó sẽ có 2 cái gai giao cấu nằm dọc cái phần đuôi đó đó. Đẹp các bạn ha.
Cái lưỡi của các bạn này khi mà lè ra đó cũng là màu đỏ luôn. Một loài rắn cực kỳ đẹp nhưng mà hay bị chết oan. Nếu mà trong các nội dung tiếp theo đó, nếu mà mình có cơ hội mà mình làm về rắn Red Bumble nữa thì mình sẽ cho các bạn xem cái màu sắc sau khi mà rắn Red Bumble thay da thì cái màu đó mới là cái màu tươi nhất và cái màu sáng nhất. Thường thì cái loài rắn này á, có những cái cá thể đỏ tươi đến mức độ mà các bạn có thể lựa cái màu đỏ đẹp nhất ở trong cái bảng màu đó. Thì đỏ đẹp như thế nào thì cái bạn rắn này có cái màu đỏ đẹp như vậy luôn. Bạn này có cái bụng màu trắng này, các cái khoang đỏ và đen, nó chỉ đến mé vào phần bụng thôi. Còn cái ventral scale là cái vảy bụng á thì nó trắng hoàn toàn luôn nha. Ví dụ như rắn ráo trâu á, rắn ráo trâu cũng là một loại rắn chuột đúng không? Thì các cái vảy bụng như thế này này, nếu mà trắng hết luôn, trắng toàn bộ luôn thì thường sẽ là rắn đực. Còn rắn cái đó thì nó sẽ có các cái vảy bụng nó màu đen, thì cái con rắn đó có thể là rắn cái. Thì có một số cá thể thì nó sẽ giống ví dụ như là có một số con đực á, thì có cái đặc điểm giống con cái, có những con cái thì có những cái đặc điểm giống con đực. Nhưng mà về phổ quát ấy, về tổng thể đó thì đa số các con rắn đực mà rắn ráo trâu ấy thì nó sẽ có một cái bụng màu trắng hết luôn. Còn rắn cái thì nó sẽ có các cái khoang ở dưới bụng. Thì đó là cái đặc điểm. Nó có rất là nhiều các cái đặc điểm để mà phân biệt đó là rắn đực hay rắn cái. Thì tùy vào từng loại rắn một thì nó sẽ có những cái đặc điểm tiêu biểu để mà mình phân biệt đó là rắn đực hay rắn cái ha. Còn nếu mà không có các cái đặc điểm để mà nhận dạng đó thì các bạn sẽ có một cái bộ kit test. Kit test không phải là kit test Covid đâu nha. Nó sẽ có một cái bộ test, nó là một cái đoạn kim loại được mài bo tròn đầu để tránh tổn thương cho cái bộ phận sinh dục của con rắn. Và sau đó người ta sẽ dùng cái đó để người ta luồn vào trong cái phần sau lỗ huyệt, tức là cái phần gai giao cấu đó, để cho và người ta xem là cái chiều sâu của cái lỗ huyệt sau gai giao cấu này nó sâu bao nhiêu lâu. Thì nếu mà là con cái đó thì nó sẽ rất là sâu, còn con đực thì nó sẽ nông, tại vì nó có cái phần gai giao cấu đó. Hay là ngược lại á, mình quên rồi, nhưng mà nếu mà có dịp ấy, khi nào mà mình phân biệt rắn đực cái ở trong nội dung tiếp theo đó thì mình sẽ làm cho các bạn xem về cái cách phân biệt rắn đực cái bằng một cái bộ test nha. Thì cái bộ test đó thì trên thế giới người ta dùng rất là nhiều, ở châu Âu cũng có bán, ở Trung Quốc cũng có bán. Thì để xem lần tới mình sẽ làm cái nội dung đó cho các bạn xem, phân biệt rắn đực cái mà không cần phải dựa vào đặc điểm bên ngoài trên cơ thể ha. Ok, cái nội dung nó cũng hơi dài rồi, để mình cho các bạn xem một chút xíu về cái đặc điểm bên ngoài của bạn rắn này nữa, xong rồi mình kết thúc cái nội dung này ở đây ha. Các bạn thấy không, bạn rắn này có cái đầu, có một cái sọc đen ở giữa này, hai bên mắt sẽ có hai cái sọc kéo dài từ phía mắt mà xuống đến gáy. Còn phần trên cơ thể này thì sẽ là các cái khoang đen đỏ, rất là đẹp đúng không? Thì đó, như các bạn thấy rồi đó, ở Việt Nam có khoảng tầm 240 loài rắn. Và trong 240 loài này thì có rất là nhiều loài cực kỳ đẹp. Và có những loài sống ở những cái nơi rất là cao, rất là lạnh, và nó sẽ có những cái đặc điểm đẹp như vậy đó. Thì khi mà mình chưa hiểu nhiều về rắn thì mình sẽ nghĩ là rắn nó sẽ là một số loại mà mình thường thấy thôi. Nhưng mà đối với rắn ấy, nó là cả một thế giới luôn. Và nó rất là đa dạng về màu, đa dạng về hình thái. Rồi con non có cái đặc điểm bên ngoài khác với con trưởng thành. Và nó có rất là nhiều các cái đặc điểm khác nữa. Nó rất là thú vị. Vậy thì nếu mà các bạn thích các cái loài bò sát không chân này thì mời các bạn theo dõi các cái nội dung tiếp theo của mình ha. Ok vậy ha, tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các nội dung tiếp theo. Bye bye.